Một ông đã gần 70 tuổi rồi, do ăn uống tốt nên chuyện kia vẫn còn rất hăng hái. Bà thì năm nay mới 62 tuổi, chuyện kia bà không còn hứng thú gì nữa. Đêm 30 Tết, sau vài ly rượu bữa ăn tối, khí thế tăng lên, ông vào phòng của bà định làm tí. Bà không cho, bà mới bảo, sáng mai mùng 1 Tết, tôi còn phải đi chùa, thôi để hôm khác. Sáng mùng 2 Tết, con cháu đi chúc Tết hết cả, ở nhà chỉ còn có hai ông bà. Ông cầm tuýp thuốc bôi trơn, gọi bà vào phòng. Bà không muốn, ông liền đè bà ra và bóp thuốc bôi trơn vào. Bà hỏi, ôi trời ơi, ông bôi cái dầu nhớt gì vào tôi thế? Dầu bôi trơn. Ông này hay thật đấy, ban ngày ban mặt, ông lại dở trò này ra. Hôm nay tôi mệt lắm đấy. Ông nói, bà mệt thì cứ nằm yên đấy, kệ tôi với nó đi. Bà bảo, ông mất nết quá, già rồi mà còn ham hố thế. Ông nằm trên bà dừng lại và nói, ngày xưa mới cưới nhau, ai cũng chúc 100 năm hạnh phúc. Nay mới có được mấy chục năm, bà đã không cho chơi, thì hạnh phúc cái đếch gì? Bà nằm yên đấy. Mấy ngày này không làm gì được, bức xúc lắm rồi. Khôn nhà dài chợ. Sau khi ăn sáng xong, ba ông tuổi ngoài 70 ngồi uống chè và hút thuốc. Một ông đề xuất, hôm nay mới mùng 9, còn mùng là còn Tết. Ta thử đi massage, mát gần tí xem thế nào nhỉ? Nghe bọn trẻ nó đồn đại là hay lắm. Hai ông kia hưởng ứng ngay. Ừ, Tết con cháu lì xì được vài triệu. Đi chơi dối già tí cũng hay mà. Ba ông đi vào quán massage gần nhà. Quán này mở cửa từ hôm mùng 6 Tết. Thấy ba ông vào, các cô gái ra đón tiếp. Ba cô đưa ba ông vào ba phòng khác nhau và báo giá luôn, từ A đến Z là 500.000. Ông này được một cô quá trẻ đưa vào giường. Cô yêu cầu ông cởi hết đồ ra, nằm úp xuống, bắt đầu massage từ đầu xuống chân. Sau đó, cô ta ngồi lên mông của ông ta rồi massage lưng. Thấy mông hơi nhột nhột, ông ta mới thò tay xuống gãi. Chào ôi, cô gái mặc váy nhưng mà không mặc quần lót. Râu ria của cô ta cứ cọ vào mông của ông, làm cái của nợ của ông ngóc lên. Thấy vậy, cô gái mới lấy chiếc bao cao su đeo vào cho ông. Lúc này ông mới hỏi cô ấy, đằng ấy bao nhiêu tuổi? Vì ông thấy cô gái còn quá trẻ, còn không bằng tuổi con cháu mình, nên mới hỏi trống không. Cô gái đáp, dạ, em mới 17 ạ. Đây là căn cước công dân của em nè. Nghe cô gái nói xong, ông toát mồ hôi hột, chim cò thụt lại luôn. Chiếc bao cao su cũng thủng thẳng ở đầu chim. Ông ta nói, thôi thôi, cho tôi về, cháu chưa đủ tuổi vị thành niên. Chơi vào thì có mà tù mọt gông. Mặc vội quần áo rồi ông tuốt về thẳng. Trong khi hai ông bạn thì đang hò khoan trong phòng bên. Về đến nhà, thấy bà vợ đang giảng chân bóc lạc để trồng. Tự nhiên chim cò của ông lại ngóc đầu. Ông lẩm bẩm, ôi giời, đúng là khôn nhà dại chợ, mất oan mấy trăm. Có hai anh chị vừa mới cưới nhau trước Tết. Tết đến, hai anh chị về ăn Tết ở bên nội, bên ngoài. Tết xong lên cơ quan làm việc. Trước khi đi, bên nội ngoại đều cho bánh trái thịt thà để đem lên cơ quan mà ăn. Sáng sớm nay, chồng sờ vào tủ lạnh, thấy đã hết đồ ăn nên mới nhắc vợ. Hết giờ làm buổi chiều, em nhớ mua đồ ăn đấy nhá. Cô vợ bảo vâng. Chiều tối, anh chồng đi làm về sớm hơn vợ. Anh ta cắm nồi cơm, thức ăn chờ vợ mua về để nấu sau. Chiều về, vợ lại quên mất không mua đồ ăn, đành ăn tạm trứng ốp la. Cơm nước xong xuôi, chồng ngồi chơi game.
Vợ dọn dẹp xong đi nằm nghỉ. Một lúc sau vợ gọi: Anh ơi, anh có thích ăn thịt gà không? Gà đâu mà ăn? Ăn tối bằng trứng ốp la rồi còn gì. Lấy đâu ra thịt gà nữa chứ? Thì anh cứ vào đây đi này. Anh chồng đi vào, vợ kéo anh ta nằm xuống và bảo: Gà kia thì không có, nhưng mà gà mổ sẵn đây. Anh có thích không? Ở đâu? Kéo tay anh chồng đặt vào chỗ ngã ba và nói: Đây này. Ừ, thì này, cái này thì anh thích nhất. Chồng đi công tác xa nửa tháng nay. Chị có một cô bạn thân, vẫn chưa có chồng. Cô này cùng cơ quan với chị. Thời gian chồng đi vắng, cô này vẫn đến ăn ngủ tại nhà cho đỡ buồn. Trưa nay, cơ quan của chị liên hoan đầu năm. Do ham vui, cô bạn uống hơi nhiều rượu bia nên say. Chị phải đưa cô ta về phòng ngủ nhà mình để nghỉ. Cô ta vào giường nghỉ thì nghe điện thoại của chồng gọi. Alo, em có ở nhà không đấy? Dạ có, em vừa đi liên hoan về tới nhà nè. Anh chồng bảo: Ok, anh về gần đến nhà rồi. Một lát sau, chị lại nhận được cú điện thoại của em gái, nói là đang bị ốm. Cô em gái cách nhà chị có 100 mét. Chị vội khép cửa nhà rồi đi luôn. Anh chồng về đến nhà, thấy cửa chỉ khép hờ. Đi vào phòng ngủ, nhìn thấy có một người đang nằm trên giường, mặc váy ngắn, hở hết cả đồ lót. Cũng đã lâu không được gần phụ nữ, nên máu quá. Anh ta liền cởi hết quần áo ra, nằm đè lên người phụ nữ kia, vì anh ta cứ tưởng là vợ mình. Không kịp cởi đồ lót của cô kia, cứ thế mà phi nước đại. Cô gái nằm ở dưới phần vì say quá, đến lúc nhận ra chồng bạn thì cũng bắt đầu thấy sương sướng. Kệ anh ta muốn làm gì thì làm. Phần anh chồng phi một lúc, nhìn lại cô bạn, ôi không phải vợ mình. Cắn răng tặc lưỡi, thôi thì đằng nào cũng nhỡ mất rồi, làm cho tới bến cho xong việc luôn. Anh ta vội mặc đồ vào và ra ngoài phòng khách. Đúng lúc đó vợ cũng về đến nhà. Cô bạn từ trong phòng ngủ đi ra, liếc nhìn anh chồng một cái và chào hai vợ chồng rồi lủi ra về. Anh và chị cùng cơ quan với nhau. Chỉ biết anh đang lòng thòng với một cô ở cơ quan bên cạnh. Chồng cô này bị bệnh chết đã gần năm nay, nhưng chị ta không nói gì cả. Trưa nay ăn cơm xong, hai đứa con của anh chị xin phép bố mẹ sang bên nhà ngoài chơi, tới 7 giờ tối mới về. Anh chị cũng được nghỉ buổi chiều, do trường của anh chị dạy học phải sắp xếp lại thời khóa biểu. Khoảng 1 giờ chiều, thấy anh chồng dắt xe máy đi, chị ta liền gọi: Anh khoan hãy đi, vào đây em nhờ chút đã nào. Anh chồng vào đến phòng ngủ, cô vợ liền đẩy anh chồng ngồi xuống giường và nói: Hôm nay em báo cho anh một tin buồn và một tin vui đây. Anh chồng hỏi: Cái gì thế? Tin buồn là trước Tết em lên báo cáo với lãnh đạo trường mình, lương của anh hàng tháng ấy sẽ chuyển vào tài khoản của em để hợp lý hóa gia đình. Còn tin vui là vừa nói cô nàng lột hết đồ anh chồng ra. Hôm nay con cái đi vắng rồi, em sẽ cho anh làm thoải mái, từ giờ đến tối luôn. Anh chồng làm được một cái, đang định mặc đồ thì cô vợ lại bắt anh ta làm tiếp cái nữa. Xong cái thứ hai, mệt quá, anh chồng nằm thở hồng hộc. Cô vợ vẫn chưa chịu tha, cô ta trèo lên trên bụng anh chồng và nghịch ngợm. Anh chồng mệt quá mới bảo: Thôi thôi, cho anh xin, anh mệt quá rồi, không làm được nữa đâu. Lúc này cô vợ mới bảo: Em biết anh ngoại tình, cô ta chỉ vào ngã ba, cái này có giống cái của cô ta không hả? Anh chồng bảo: Ồ giống. Cô vợ lại nói tiếp: Thế có đẹp hơn cô ta không? Đẹp, đẹp hơn. Cô vợ lại bảo tiếp:
Như thế mà anh còn đi ngoại tình à? Từ tháng 2 này nhá, lương em quản tất. Anh thích thì cứ đi đi. Cái của em á, anh không dùng là em cho người khác ấy. Em nói rồi, cấm kêu đấy nhá. Anh chồng giọng run run vì mệt nói. Ôi, em có cái chiêu này thì có cho kẹo anh cũng chả dám đi nữa đâu. Cô vợ khoái chí cười to. Anh biết thế là tốt. Giờ ta lại tiếp tục nhá. Anh chồng hoảng hồn. Thôi thôi, con lạy mẹ tha cho tôi. Xui rồi là hết. Ở vùng nông thôn, cái gì tốt nhất, ngon nhất đều để dành đến Tết cả. Con gà béo, con ngan ngon, cân chè, măng miến đều dành đến Tết. Gia đình nó có 2 vợ chồng cũng không ngoại lệ. Trước Tết tập trung vào việc cấy lúa, trồng ngô, sắm sửa, mua bán phục vụ Tết. Bù hết cả đầu, chả có thời gian dành cho chuyện cối chày. Đến chiều 30 Tết cúng tổ tiên xong, anh chồng uống vài ly rượu xong lên giường ngủ như chết. Đón giao thừa, pháo nổ inh tai. Anh ta cũng không dậy được. Đến chiều mùng 1 Tết, rút kinh nghiệm chiều ngày 30, anh ta chỉ ăn, không uống một ly rượu nào. Nửa đêm, anh ta đi vào phòng vợ ngủ, sờ soạng. Vợ mới quát anh ta. Này, hôm nay mùng 1, sờ nhau xui lắm đấy. Anh ra ngoài đi, để hôm khác. Chồng đáp. Cái gì cũng dành đến Tết. Cái này cũng phải thế chứ. Anh để dành lâu lắm rồi. Hôm nay mùng 1 mới dùng đấy. Nằm yên, đừng có lắm chuyện. Xui rồi là hết đấy. Thời còn bao cấp, chị em phụ nữ toàn mặc quần chip, lụa và sa tanh. Có ít quần chun, đa số là mặc quần dài rút. Có một đôi yêu nhau cũng mấy năm rồi. Đêm nào họ cũng đưa nhau lên đồi bạch đàn sau nhà cô gái nói chuyện. Đêm nay cũng thế. Sau khi ôm ấp hôn hít nhau, anh ta liền sờ xuống cạp quần của cô ta, định tháo giải rút. Loay hoay một lúc, thấy cô gái túm chặt lấy cạp quần. Anh kia liền hỏi, sao em lại giữ chặt cạp quần thế? Cô gái trả lời, anh làm ăn thế nào mà nó thút nút lại rồi? Em đang lần mò cởi ra đây. Mãi mà không cởi được. Cô gái liền nói, chả cởi được, cũng khuya rồi. Thôi, em về kẻo bố mẹ mắng. Đêm mai vậy nhá. Chàng trai lầu bầu, em cũng thích, sao lại không tháo nó ra luôn đi? Anh có mặc loại quần này bao giờ đâu mà anh biết cởi. Bà còn trẻ, ông thì đã già. Qua mấy ngày Tết ăn uống nhiều chất đạm, bà thấy hứng tình. Trưa ngày mùng 6 Tết, khi ăn xong, ông vào phòng ngủ trưa. Bà mới mon men vào phòng của ông. Bà bảo, lâu lắm rồi, ông không sờ mó gì đến tôi. Hôm nay ta làm tí nhá. Hôm nay tôi hơi mệt, bà để hôm khác có được không? Tôi muốn hôm nay. Ngày xưa tôi ốm ông cũng chơi, mệt cũng chơi. Đẻ con được nửa tháng ông cũng nhảy. Bây giờ tôi thích thì ông kêu là mệt. Sáng nay nhìn thấy cô hàng xóm đấy, ông nuốt nước dãi ửng ực. Ông vừa phải thôi nhá. Ừ thì có thế thật. Cô kia bưởi căng da mịn. Tôi với bà mấy chục năm nay, nhìn thì vẫn vậy. Thích là thích cái lạ và mới kìa. Riêng bà, tự nhiên tôi không thấy hứng nữa. Bà bảo, ông thì lắm chuyện, lờ nào mà chả là lờ. Đã là lờ thì chỗ nào cũng giống nhau. Từ nay á, một xu tôi cũng không cho ông nhá. Xem ông lấy tiền đâu mà đi nhảy với nhót. Có một anh gần 50 tuổi rất khỏe mạnh, tính tình xởi lởi, hay giúp đỡ mọi người rất nhiệt tình. Ở cạnh nhà anh ta
Có một anh tuổi ngoài 60, chết vợ đã lâu, vừa lấy được một cô vợ trẻ tuổi, mới 30. Cô ta yêu một anh đi Hàn Quốc đã lâu. Sau này anh này lấy vợ ở bên đó, do đó nên cô ta bị lỡ thì. Một buổi trưa, cô gái trẻ sang nhà ông này, ngồi tâm sự với chị vợ của ông ta. Em chán quá chị ạ. Chồng em già lại yếu, lên được chưa 2 phút đã xong rồi. Mấy tháng nay em chưa được thật sự sướng bao giờ. Nhấp nháy 2-3 cái là xịt ra ngay, không bó mà cởi quần chị ạ. Chị vợ chưa kịp nói gì, anh ta từ trong nhà chạy ra và bảo, khó gì đâu, anh chồng chị không làm được. Nếu mà anh ta và chị nhất trí, tôi giúp cho. Xóm này á, tôi giúp khối người rồi đấy. Chị kia đang ngẩn tò te thì chị vợ của anh ta gầm lên, anh giỏi lắm, giấu tôi đi linh tinh. Rồi chị ta vỗ bẹn đen đét gào lên, lờ này không là lờ thì là cái gì, hôm nay anh chết với tôi. Sáng mùng 1 Tết trời rất lạnh. Sau khi làm mâm cỗ xong, chị gọi chồng lên cúng. Sau đó chị ta vào bếp, đốt lửa lên ngồi sưởi. Có 2 đứa con, chúng đi chơi từ sáng, đi chúc Tết để kiếm tiền lì xì. Chúng chả thiết ăn uống gì cả. Ngồi trong bếp một lúc do lửa nóng, chị ta lột quần ngoài ra, bên trong mặc chiếc quần ngủ mùa hè. Anh chồng cúng xong, gọi vợ lên bê mâm cỗ xuống nhà dưới. Chị vợ tăng te đi lên, anh chồng nhìn thấy vợ mặc quần thì mỏng, nhìn thấy cả quần lót, đôi má hồng hào do lửa nóng. Anh ta thích quá, lôi vợ vào phòng làm tí. Đang làm việc thì có ông hàng xóm sang chúc Tết. Việc thì đang dở. Anh chồng nói với vợ, em nói là anh đi chúc Tết rồi. Chị vợ liền bảo, bác ơi, nhà hự em hự đi vắng hự rồi à. Ông khách biết ý liền rông thẳng. Bà trong ban chỉ sự ở chùa. Bà túc trực trên chùa từ trưa 30 Tết đến chiều mùng 3. Sau khi cúng tà xong bà mới về nhà. Bà về nhà dẫn theo một bà bạn nữa. 2 bà nằm nghỉ ở trong buồng. Ông chồng bà này vẫn còn máu cái chuyện kia. Nhịn từ trưa 30 Tết đến giờ, ông quyết định vào phòng bà vợ để giải quyết. Ông vào đến phòng bà vợ nhìn thấy, liền chạy núp vào phòng vệ sinh. Nằm trên giường là bà bạn. Bà này chồng chết cũng khá lâu rồi. Trong phòng đèn tắt tối đen. Ông đè bà kia ra lột quần. Bà này kêu, tôi đây mà, ông nhầm rồi. Nhầm, tôi cũng chơi, vì tôi nhìn lâu quá rồi. Khoảng 20 phút sau xong việc, ông bật đèn lên mới biết là nhầm thật. Bà vợ lúc này mới từ trong nhà vệ sinh đi ra. Bà bạn nói, bà chạy đi, sao không kêu tôi chạy cùng với? Bà vợ ông kia mới bảo, trời ơi tôi sợ cuống cả lên chả kịp gọi. Lúc nhớ ra thì ông ấy đang phi như ngựa rồi. Tôi mà gọi bà thoát được thì tôi bị à. Cái đám ấy nó lên cơn thì thiên lôi cũng chả sợ ấy chứ. Thôi thì nhờ bà đỡ tôi lần này. Bà kia mặc vội quần rồi chạy biến về nhà. Một chàng trai trẻ 20 tuổi kết bạn vong niên với một anh ngoài 40 tuổi. Vì cả hai có cùng một sở thích, đó là đánh cờ và uống nước trà. Anh trai trẻ vừa lấy vợ xong. Anh trung niên giờ đùa giờ thật hỏi, chú mới lấy vợ, đêm chú làm mấy cái? Dạ, em á, đêm 3 cái anh à. Anh trung niên bảo, ồ, đây đêm có 1 cái. Tuần sau anh trung niên lại hỏi, anh trai trẻ lại trả lời, đêm 2 cái. Anh trung niên lại đáp, anh mới 1 cái. Tuần sau nữa anh lại hỏi, anh thanh niên vẫn trả lời, đêm có đêm không. Anh trung niên vẫn nói, anh thì vẫn 1. Anh thanh niên mới bảo, vậy đêm nào anh cũng 1 hả? Ừ, đêm nào cũng 1. Anh thanh niên đáp, trời ơi, thế thì em ngả mũ.
kính phục đại ca luôn. Anh là bác sĩ bệnh viện phải trực tại đơn vị đến trưa mùng 4 Tết mới về. Trong bữa ăn trưa, làm 1-2 ly rượu tinh thần phấn khởi. Anh nói với đứa con gái đang học lớp 4, con đi rửa bát xong thì đi chơi quanh đâu đấy để bố mẹ họp một tí. Sau đó anh ta lôi vợ vào phòng ngủ. Con gái rửa bát xong lên nhà nghe tiếng mẹ hư hư hự hự. Con gái mới hỏi bố, mẹ nói gì đấy bố ơi? Bố bảo, bố đang hỏi mẹ con có ngoan không? Mẹ bảo con hư hư. Không đúng bố à? Hàng ngày mẹ vẫn khen con ngoan mà. Chán với mẹ thật đấy. Hôm qua vừa khen ngoan, hôm nay lại bảo hư. Thôi con đi chơi đây. Sáng nay mồng 6 Tết, mở cửa chuồng gà cho gà ăn. Anh gà trống đuổi theo chị gà mái và cưỡi lên lưng. Chị Ngỗng nhìn thấy liền kêu, cầu cứu, cầu cứu. Chị Ngan nhìn thấy thì kêu, mạc, mạc. Gà con kêu, khiếp, khiếp. Con mèo nhìn thấy thì kêu, eo ơi, eo ơi. Anh chó không nhìn thấy kêu đâu, đâu, đâu. Chị gà mái khác thì kêu, vừa đau vừa rát, vừa đau vừa rát. Anh Ngỗng được kêu rằng, cho mày chết, cho mày chết. Xong việc, anh gà trống tụt xuống đất, lại tìm con gà mái khác. Lại xảy ra việc tiếp theo, loạn hết cả một khu vườn. Có một anh bạn rất thích ngâm rượu các loại như rượu ổi, xoài, đinh lăng, vải, nhãn, vân vân. Và các loại động vật như rắn, bìm bịp, ngọc dương, vân vân. Một hôm, sang chơi nhà bạn thân, anh này nói chuyện, ngày mai tao đi mổ rồi. Bác sĩ hẹn 8 giờ sáng mai là mổ. Thế mày mổ cái gì thế? À, tao bị viêm tinh hoàn. Điều trị mãi mà không khỏi. Sáng mai mổ để cắt bỏ. Anh kia vỗ đùi đánh đét một cái và bảo, mày cắt xong nhớ là đem về cho tao đấy nhá. Ôi, mày định làm gì với cái đấy hả? À, thì tao đem ngâm rượu. Trong bộ sưu tập rượu ngâm của tao vẫn chưa có cái ấy. Độc nhất vô nhị đấy. Khổ tôi rồi. Có một anh thanh niên nhìn thấy một cô gái rất xinh đẹp, nuốt nước bọt đánh ực một cái rồi bảo, vớ được cô này thì chắc chắn là phải đánh hẳn 30 phút. Không may cho anh ta, vợ đi phía đằng sau nghe tiếng thì gầm lên, còn con này thì được bao nhiêu phút hả? Hoảng quá, anh ta trả lời, 5 phút, 5 phút. Vợ nói to, đêm nay em cho anh hẳn 2 giờ luôn. Không làm được thì chết với tôi. Anh kia ôm đầu, ôi chết, thế thì khổ tôi rồi. Chiều thứ Bảy, đi 50 km về đến nhà, đã thấy vợ thịt gà cơm canh xong cả. Vợ nói với chồng, anh đi tắm đi, em đi mua cho anh chai rượu nhá. Tắm xong ngồi vào mâm cơm. Cô vợ rót rượu ra ly và gắp toàn miếng ngon cho chồng. Thấy vậy anh chồng cầm ly rượu và nói thật với em, anh toàn ăn uống hộ em thôi đấy. Cô vợ bảo, anh nói kiểu gì chứ? Em không hiểu gì cả. Thế này nhá, em cho anh uống rượu rồi ăn thịt gà. Thế đêm nay em lại bắt anh làm 2-3 nháy chứ gì. Anh chả ăn đỡ em là sao? Cô vợ, đúng là thế thật đấy. Tối, nhớ, ít nhất là 3 nháy đấy nhá. Tâm sự của một cô gái mới lấy chồng. Có một thằng đầu chọc, nửa đêm ăn trộm gà, nó rình ngay trước cửa, cứ đi vào đi ra. Em bắt nhốt nó lại, nó không hề xin tha. Hồi lâu nó bị ốm,
Chắc là bị cúm gà. Mũi dãi nó chảy ra. Em thấy thương nó quá, nên đành thả nó ra. Em mới nói với nó, lần sau mà vào nữa, em lại nhốt đó nha. Gục đầu nó khẽ nói, tí nữa lại vào mà. Một tập tục lạ, và đúng 0 giờ ngày 12 tháng 1 âm lịch, tại miếu trò xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, đã tổ chức hội nõ nường. Người đàn ông cầm cái nõ, tức là dương vật, còn người phụ nữ thì cầm cái nường là âm hộ. Hai cái này đều làm bằng gỗ sơn đỏ. Ngày xưa, cái nường làm bằng mo nang cây tre. Sau khi ông thủ tử hô, tinh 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 phộc, đèn tắt hết, người đàn ông cầm cái nõ đâm 3 cái vào cái nường do người đàn bà cầm. Nếu đâm trúng 3 cái, theo quan niệm xa xưa, thì năm ấy mùa màng sẽ bội thu. Sau đó đến phần tháo khoán, trai gái tự do sò mó nhau, mà không bị sao cả. Nếu cô gái có chữa trong đêm nay, làng sẽ thưởng. Đấy là ngày xưa, còn bây giờ thì cũng thay đổi nhiều rồi. Đúng là một tập tục lạ mà các cụ từ xưa đã để lại. Có anh bạn mấy ngày Tết vẫn phải đi làm. Có anh hỏi, mày làm gì mà khổ thế? Tết nhất không ở nhà với vợ con, mà vẫn đi làm à? Nhiều tiền cũng khổ mày ạ. Tao hiện trông coi hàng mấy trăm tỷ, nên cũng vất vả lắm. Ôi dào, mày nhiều tiền vậy hả? Ừ, nhiều khi tao cũng chẳng biết là tao giữ bao nhiêu tiền nữa ấy chứ. Mày đúng là đại gia. Gia gì đâu, tao làm bảo vệ ngân hàng mà. Ngày mùng 2 Tết trời hừng nắng, đến 5 giờ chiều, mấy thanh niên bày cỗ bàn ra đánh chén. Một anh nói, trời hôm nay uống bia được đấy. Từ hôm 30 đến nay toàn uống rượu, mệt lắm rồi. Mới uống được vài ba lon, tắt nắng, trời chuyển lạnh. Một anh ở trong nhà vệ sinh đi ra nói to, trời lạnh quá, chuyển sang uống rượu thôi. Mấy anh ngồi cùng mâm bảo, đang uống bia chuyển sang rượu dễ say lắm đấy. Anh này nói, tao mặc bọn bay uống bia, tao uống 4 lon, đi giải 3 lần rồi, tao chuyển sang rượu thôi. Không thì mệt chim tao lắm, tháo ra cha vào mái à. Sáng mùng 1 Tết, hai đứa cháu mừng tuổi ông nội. Đứa cháu gái đưa bao lì xì cho ông và chúc. Cháu chúc ông nội sống lâu 100 tuổi. Thằng cháu trai lắc đầu nói, ông bây giờ đã khó tính rồi, chúc ông sống lâu 100 tuổi. Ông thành yêu quái mất thôi. Ông nội nhìn cháu đáp, mẹ cái thằng bố mày. Một anh chàng có tính sĩ diện, kinh tế thuộc lại trung bình khá, nhưng đi đâu cũng tỏ vẻ mình giàu có. Một hôm anh ta vào một quán bar, nhìn thấy một cô gái rất xinh đẹp, mặc đồ hiệu. Cô ta đang nhâm nhi ly cốc tai. Anh chàng tiến đến làm quen. Chào em. Dạ vâng chào anh. Rồi anh ta liên thiên kể lể chuyện trên trời dưới đất. Cô gái ngồi im nghe. Một lúc sau, anh chàng nhìn thấy cô ta đeo một cái túi xách. Anh ta liền hỏi, em mua cái túi này bao nhiêu tiền? Anh muốn tặng em một cái đẹp hơn cái này. Dạ, em mua cái này hơn 100 triệu thôi ạ. Em rất vui khi được anh tặng cái túi khác. Nghe thấy vậy anh chàng toát mồ hôi, lẳng lặng đi ra khỏi quán. Cô gái nói với theo, tiền thì ít, lại đòi hít lở thơm. Cách xử lý chu toàn. Một anh thất thểu đến cơ quan, anh bạn đồng nghiệp sốt sắng hỏi, ông làm sao mà có thái độ bức xúc thế kia? Ngập ngừng một lát, anh kia thở dài kể lể.
Hôm qua đi làm về, tôi bắt gặp con vợ đang hùng hục này nọ với tay giám đốc của cô ấy trên đi văng trong phòng khách đấy. Nghe vậy anh bạn đồng nghiệp nổi sung. Thế ông có nện cho cái gã giám đốc kia một trận rồi đuổi ra khỏi nhà không? Đâu có được. Ông cũng biết vợ tôi là người kiếm tiền chính trong gia đình mà. Ừ nhỉ? Vậy ông phải nghĩ cách nào xử lý cho ổn thỏa chứ? Anh đồng nghiệp an ủi. Nghĩ mãi mà không có hướng xử lý. Cả hai người ngồi thừ ra, bỗng anh chàng kia đứng bật dậy reo lên. Ôi, tôi đã tìm được cách xử lý chu toàn rồi. Anh bạn đồng nghiệp mừng rỡ. Cách gì? Trình bày tôi nghe xem nào. Anh kia hổ hởi đáp. Tôi về, bán chiếc đi văng đi. Cho khuất mắt. Sướng lắm anh ơi. Gần 9 giờ đêm trời oi bức, căn phòng trọ tối om. Một đôi trai gái đang thì thào thở hổn hển, mồ hôi vã ra như tắm. Giọng của cô gái run run ngắt quãng. Anh đừng sờ vào đó nữa. Em dùng cả mình, sợ lắm. Đừng mà anh. Giọng người đàn ông khàn khàn thốt lên gấp gáp. Không sao đâu em. Gắng chút nữa thôi, sắp được rồi. Chịu khó giúp anh tí đi. Nàng nghiêng người run bắn, giọng lạc đi. Anh nhích lên một tí. Ấy, cẩn thận, kẻo nó tuột ra. Mà ít ra, anh cũng phải nhớ mang đồ bảo hiểm chứ. Lỡ có chuyện, thì em ăn nói làm sao với bố mẹ bạn bè đây? Tiếng người con trai dồn dập. Không sao đâu em, cứ để anh làm đi. Những chuyện như thế này, anh đã có kinh nghiệm rồi. Cô gái thốt lên. Ấy, đừng chạm vào đó anh, nguy hiểm lắm đấy. Chút xíu nữa thôi mà em. Sắp. Tiếng chàng nhỏ dần, chìm vào trong im lặng. Bỗng cô gái giật mình hét lên. Tuyệt quá, sướng lắm anh ơi. Tiếng vỗ tay cùng với giọng mừng rỡ của cô nàng vang lên. Có điện rồi, anh giỏi quá. Dỗ đầu của chồng. Cô vợ ghé vào ông thầy cúng mù ở đầu ngõ rồi hỏi. Dạ, thưa thầy, mai là dỗ chồng con ạ. Dỗ đầu thì cúng thứ gì được ạ? Thầy cúng mù rót nước cho cô rồi nói. Chồng con thích cái gì thì mai sửa soạn cúng thứ đó. À ra vậy, chồng con thích nhất cái... Ngày hôm sau, đến giờ, tắm rửa sạch sẽ, cô vợ lên ban thờ nằm chờ. Quá trưa, thầy cúng tới đầu ngõ đánh tiếng. Thế cô chuẩn bị xong chưa? Dạ, cỗ bàn tinh tươm, mời thầy vào cúng ạ. Thầy cúng cộc cộc cái gậy rồi lần đến ban thờ ở gian giữa. Hương trầm thơm nước mũi. Để xem cỗ bàn chuẩn bị đến đâu rồi. Thầy mò trúng mông cô gái. Ôi trời, cái thủ lợn béo quá. Con mẹ nó thảo. Thầy lại mò tiếp, mò trúng cái... Ôi mẹ mày đoảng quá, thủ lợn cạo còn chưa kỹ, lông nhiều quá thế này. Thầy mò một chút nữa, thấy có nước. Ôi trời, rượu đổ mất rồi. Rượu mới nấu còn nóng hổi à. Sau thầy lại đưa tay lên mũi ngửi. Ôi, nước mắm đổ hết cả rồi. Không chịu nổi, cô gái mặt đỏ bừng. Dạ, con mời thầy vào nhà trong hưởng lộc ạ. Chiều hôm đó, thầy về muộn lắm. Vừa đi vừa lẩm bẩm. Cỗ to quá. Cho chân. Ngày xưa, khi sinh ra muôn loài, trời cho mỗi loài có một số lượng chân khác nhau. Ví như con rết có hàng nghìn chân, con rắn thì không có cái chân nào. Lúc ấy, trời cho con trâu có 8 chân, con cò có 1 chân, con chó thì có 3 chân, và không cho người phụ nữ chân nào cả.
Một hôm con trâu đang đi, gặp con cò nhảy một chân, trông rất vất vả. Trâu mới bảo, cò ơi, ta thấy ngươi chỉ có một chân, đi lại khó khăn quá. Ta cho ngươi một chân đấy, nhưng khi nào ngươi không dùng nữa, thì hãy cất cái chân mà ta cho đi nhá. Trâu lại đi, gặp chó, thấy chó chỉ có 3 chân như cái kiềng, đứng thì vững mà đi thì lại rất khó. Trâu cho chó một chân, Trâu cũng dặn chó rằng lúc nào không dùng tới thì hãy cất chiếc chân của Trâu đi. Vậy là chó có đủ 4 chân, Trâu vẫn còn hẳn 6 chân. Đi một lát, Trâu gặp một người phụ nữ không có chân nào cả, cứ lăn như sỏ dừa. Trâu mới bảo, ta sẽ cho ngươi 2 chân, để ngươi có thể đứng thẳng lên mà đi. Khi nào ngươi nằm mà không đi, thì hãy cất chiếc chân của ta cho đi nhé. Kể từ đó, khi con cò ngủ, nó co một chân của con trâu cho lên. Con chó khi đi đái, nó cũng đứng 3 chân, co một chân của con trâu cho lên. Còn người phụ nữ kia, khi ngủ với chồng, thì thường co cả 2 chân lên. Chuyện vui, vụ án giang giả. Tiếng gà gáy vang cả làng. Đầu tiên là con gà trống nhà Nghị Quế. Con gà này đẹp mã, lão Nghị quý nó lắm. Mỗi lần lão đem nó đi đá với các con gà khác ở trong làng, bao giờ nó cũng giật giải. Sau tiếng gáy của chú gà vô địch thì là tiếng gáy của con gà trống nhà lão Chánh Tổng Điếc cũng gáy theo. Rồi bọn gà trống trong làng rộ lên, có tiếng gáy khỏe khoắn, vang dội như tiếng kèn báo thức, nhưng cũng có tiếng gáy nghe eng ếch như ai đó cắt cổ của những chú gà mới dậy thì, tạo nên một bản hòa âm toàn là tiếng gà gáy. Người trong làng bắt đầu dậy, người ra đồng, kẻ đi chợ, đi làm, bọn trẻ con đến trường. Sức sống của làng như bùng dậy sau một đêm tĩnh mịch, nghỉ ngơi. Lão Chánh dậy sớm nhất nhà. Lão dậy sớm hơn cả mồ vợ. Lão diện đồ thể thao trẻ trung như thanh niên, đạp xe đến sân đình làng đánh cầu lông với lão Lý Tuét. Hai lão không ưa gì nhau, nhưng lại phối hợp với nhau rất ăn ý về cái khoản chơi cầu lông. Chánh Điếc không thích đánh cặp với thằng Phèo hay thằng Pha. Bọn này vì thể thao thì ít mà chủ yếu gia đình ngắm những quả bưởi rung rinh của chị em thì nhiều. Lão vội vàng đi trước khi mồ vợ bước ra. Lão không phải sợ vợ, mà lão không muốn nghe những lời càm ràm ghen bóng ghen gió của con cá chấm khô đét nhà lão. Gió xuân hơi hẩy, nồng nàn, làm lão thấy hồn phơi phới như trai 20. Lão hít hà mùi thơm của mả non xanh rì dưới ruộng. Hương hoa xoan ngọt ngào, phảng phất, chim chóc đủ loài hót véo von. Nhưng lão điếc nặng, chả thưởng thức được cung đàn mùa xuân tuyệt diệu ấy. Chợt đằng xa, lão thấy Thị Hến đang đứng trên con đường bê tông hai bên cỏ xanh rì. Ngã rẽ ra sân đình, lão cũng mến Thị Hến. Thị ăn nói duyên dáng, dễ nghe lại xinh xắn. Mấy thằng nghêu sò ốc trong làng cũng mê Thị tít thò lò, nhưng hình như cũng chả sơ múi được gì. Còn các lão Lý Tuét, Nghị Quế, Bá Kiến cũng chả thích. Giác ngô đầy nhưng thì chỉ cười rất tươi, chả thích lão nào. Mấy mụ vợ của các lão nghiến răng trèo trẹo. Các ông mà dính vào cái con lẳng lơ ấy, gia đình tan nát có ngày. Lão có thấy Hến lẳng lơ đâu, thì khôn khéo là đằng khác nữa chứ. Đến gần lão hỏi Thị, cô Hến đi đâu sớm mà diển ngất thế? Thì Hến òn èn trả lời. Lão hỏi thì khí thế thật, nhưng lão điếc nặng, lại thêm Hến nhà ta điều đà, luyến láy. Khi trả lời nên lão nghe chữ được chữ mất, thành ra chả biết lão nghe ra cái gì mà mặt mày lão xanh dờn như tàu lá. Lão hoảng hồn hỏi lại, cái gì? Hến nhà ta ngúng nguẩy đáp lại lão lấy lệ.
Vừa lúc đó, xe đã đến. Nàng ta leo lên xe đi luôn mà không nhìn thấy cái mắt chữ ớ, mồm chữ O của lão. Hôm ấy, lão đánh cầu lông mà hồn vía để vào câu nói của thị hến lúc sáng sớm. Bị thua phải trả tiền cà phê cho cặp nghỉ hách. Và thầy giáo thứ làm lý toét, gắt Chánh điếc về đến nhà, gặp mồ vợ chuẩn bị ra bãi hái dưa chuột. Lão kéo mồ vợ vào thì thầm. Còn hến, nó làm sao mà phải đi gắp răng ở trong cửa mình ra đấy bà. Vợ lão vốn ghét hến. Mụ cũng quên luôn là chồng mình điếc. Nghe ngóng câu được câu mất, mụ khẳng định luôn. Còn làm sao? Lại thằng nào mất nết úp mặt vào đấy chứ gì. Sắp có kịch hay để xem đây. Lão gật gù. Quả thật mụ vợ lão thông minh và đoán sự vật như thánh. Bãi bồi đầu làng được người dân trong làng canh tác toàn rau củ quả sạch. Đấy là công của bác trưởng làng suốt ngày vận động bà con giữ hồn quê. Trồng trọt bón phân, nói không với hóa chất. Nên rau củ quả ở đây được giá vì sạch sẽ, an toàn cho người tiêu dùng. Bác lại còn lên tận thủ đô ký hợp đồng với các siêu thị về đầu ra nên thu nhập của dân làng ngày càng khá ra. Mọi người xem bác như ân nhân. Buổi sáng hôm ấy, ngoài bãi màu của làng rôm rả bởi cái tin nóng hổi của con cá chấm khô đét nhà lão Chánh điếc, thì nở cười khoái chí. Ôi, chồng các bác thế nào, chứ cái lão phèo nhà em chắc không nằm trong danh sách úp mặt vào sông quê ấy đâu. Lão nhà em không có răng giả, mà em chơi với cái hến nên em biết. Nó không phải là người thế đâu. Mẹ đốp bác lại. Cái hến nó không đến nỗi nào đâu bác ạ. Thì màu đội rổ dưa chuẩn bị lên chùa đỡ cho hến. Chúng mày một ruột với nhau lại bênh nhau chứ gì. Không có lửa thì làm sao có khói. Vợ lão Chánh điếc chắc như đinh đóng cột. Lão Lý Toét nhà em từ ngày gặp nạn đến giờ cứ ở nhà suốt. Vậy thì là ai nhỉ? Vợ lão Lý Toét băn khoăn. Các mụ vợ vừa hái dưa vừa đoán già đoán non, nhưng vẫn không tìm ra ai là tác giả của cái răng. Riêng vợ Nghị Quế thì không nói năng gì cả. Mụ đang nghi ngờ cho lão chồng, vì lão có một cái răng cửa là răng giả. Tối qua lão bảo sang nhà bá Kiến bàn chuyện cúng thành hoàng đầu năm. Mãi đâu đến 10 giờ khuya mới thấy trở về, người thì nồng nặc rượu bia. Sáng nay mụ ra bãi sớm nên không biết cái răng ấy có còn hay không. Dễ chừng lão chính là tác giả lắm lắm đây. Gần trưa các bà vợ đã hái xong dưa để chiều cân cho siêu thị. Bà Nghị bước vào nhà, con dâu đã làm xong cơm trưa. Bu rửa tay ăn cơm mà. Thế thầy mày đâu? Mụ không trả lời con dâu mà đưa mắt nhìn lão Nghị. Dạ, thầy ở trong buồng đấy ạ. Để con mời thầy ra ăn cơm. Lão Nghị vừa ngồi xuống mâm, mụ đốp luôn. Thế cái răng giả của ông đâu? Ồ, cái bà này điên à? Tự nhiên lại hỏi cái răng để làm gì? Tôi hỏi, nó còn ở trong mồm ông không hả? Lão thấy mụ vợ cứ như con điên dở người. Lão chả muốn đôi co. Cầm bát cơm chuẩn bị ăn thì mụ vợ dằn xuống. Lão tức quá quát. Này, bà lại xôn xôn chuyện gì ở đâu thế hả? Lão quát vợ, thế nào mà chiếc răng giả phọt ra văng vào bát canh chua cá quả thơm nức. Mấy đứa cháu mếu máo. Ôi, ai dám ăn nữa ông ơi? Món canh cá quả là món bọn trẻ thích. Chỉ có ngày nghỉ, mẹ chúng mới có thời gian mà nấu cho các con. Là phần con dâu, chẳng dám nói gì. Thằng con trai thì gắt. Thầy u thật là, đến bữa ăn cũng cãi nhau. Vợ Nghị Quế với vớt cái răng trong bát canh ra, mỉm cười bảo. Có cái răng rơi vào mà chúng mày
cũng làm quá lên thế, ăn đi. Mụ lấy đũa gắp cá, chan nước canh rồi hụp xoàn xoàn. Đứa con dâu ngạc nhiên, lợm mồm nghĩ, mọi lần mà bố chồng thế này là không yên với mẹ, thế mà hôm nay là quá. Chỉ có mụ mới hiểu và nhè cả dạ. Mụ loại lão nghỉ ra khỏi danh sách lạc răng giả. Mặt trời lặn xuống phía tây của ngôi làng, Hến nhà ta bước xuống xe, lịch sự chào anh lái xe, rồi thả những bước chân khoan thai đi về. Hến yêu mảnh đất này lắm, nơi thì đã gào inh ỏi lên, cất tiếng khóc đầu tiên bên vành nôi, thì được những câu hát ru của bà, của mẹ nuôi, thì khôn lớn nên vóc nên hình. Đồng xanh trái ngọt của mảnh đất làng đã thắm hồng da dẻ của Thị. Thị đưa mắt nhìn ánh hoàng hôn, dải bụi hoa, trên cỏ, trên lá, trên cây, hương thơm của các loài hoa, dại, rón rén tỏa đâu đây thơm nồng. Một mùi thơm rất riêng mà chỉ có nơi đây mới có. Bỗng chị Dậu từ triền đê lên gọi Hến. Mày đứng lại đấy, chị hỏi cái này. Dạ. Hến dừng lại đợi chị Dậu. Này, đi đâu về đấy hả? Em đi làm chương trình cho hội vật cả ngày. Có thật không đấy? Mày khai thật cho chị xem nào. Hến chả hiểu mô tê gì mới gắt với chị Dậu. Chị làm sao thế? Em dẫn chương trình cả ngày, giờ mệt muốn chết về nghỉ ngơi, tắm táp cho khỏe cái xác. Chị lại gây gổ gì với em thế? Chị Dậu thẽ thọt. Thì chị xem mày như em gái, nên chị tin mày. Không đến mức như thế. Cả làng đang đồn ầm lên, cả ngày nay mày đi gắp dị vật trong cửa mình ra. Mà dị vật là cái răng của thằng đàn ông nào đó. Hến ta phủng mang trợn mắt. Ôi, cái mồm thối nào, gắp lửa bỏ tay người thế. Em mà biết á, em chửi tổ tông họ hàng nhà nó ra cho nóng ruột đi chứ. Video em làm chương trình còn trong điện thoại đây này. Họ bảo sáng nay chính mày khai thế mà. Hến ngạc nhiên. Quái gở, em có điên đâu chứ. Rồi thì chợt nghĩ, sáng nay thì có gặp ai ngoài lão Chánh Điếc đâu, mà thì có thù oán gì với lão đâu mà lão lại dựng chuyện. Thế là thì xăm xăm rẽ vào ngõ nhà lão hỏi cho ra ngô ra khoai. Nhưng đến ngõ thì lại chùn chân lại. Bây giờ mà vào nhà lão gặp mụ vợ đanh đá cá cày của lão lại thêm chuyện, thì quay gót đến thẳng nhà bác trưởng làng, thì vừa ấm ức vừa kể lể với bác trưởng. Bác nhấc điện thoại alo, mấy phút sau lão Chánh Điếc có mặt để đối chứng. Thế sáng nay khi anh hỏi mày đi đâu, mày chả bảo là em đi gắp răng trong cửa mình ra là gì? Anh nghe ngạc nhiên, hỏi mày cái gì thì mày trả lời răng anh là gì? Hến khóc không ra nước mắt. Rồi ạ, em bảo em đi làm chương trình hội vật ở cửa biển huyện mình. Bác hỏi cái gì? Em hỏi lại là răng anh. Nghĩa là sao anh? Em nói giọng miền Trung trêu anh tí thôi. Anh lại nghe ra cơ sự như thế. Bây giờ cả làng đồn lên cái tin thất thiệt. Em không biết. Anh làm thế nào? Lấy lại danh tiếng cho em đi. Lão Chánh Điếc biết lỗi. Bây giờ phải làm thế nào hả anh trưởng? Bác trưởng làng vừa cười như nắc nẻ vừa bảo. Gia đình, tao cắm cái loa cho chú mày. Tôi xin lỗi cô Hến và đính chính với cả làng. Cô Hến không đi lấy gì vật trong cửa mình, mà là đi dẫn chương trình hội vật dưới cửa biển huyện mình. Lão Chánh Tổng ái ngại, nhưng rồi cũng đồng ý. Thế cũng được. Nhưng Hến lại không chịu. Như thế chẳng khác nào đem em ra làm đề tài cho cả làng cười à. Đến mãi bây giờ bác trưởng làng vẫn chưa nghĩ ra được cách giải thích với dân làng về nỗi oan của thị Hến.
chán cơm thèm phở. Không biết từ bao giờ, người Việt Nam mình dùng cặp từ cơm phở để nói về mối quan hệ gần như đối lập giữa vợ và bồ. Sự thật thì mình phải công nhận lối ví von đó quá hay, quá chuẩn. Ông chồng chán cơm thèm phở nên thủ thỉ với vợ. Ăn mãi cơm nhà ngán tận hông, thèm sau tô phở quán bên sông. Phở ngon đậm chất nhiều dinh dưỡng, xin phép bà tôi thử được không? Bà vợ nghe xong liền hiểu ý chồng, hơi tức tối nhưng vẫn thủ thỉ lại với chồng rằng cơm nhà còn dẻo trong nồi điện, phở chỉ thơm tho mùi viễn vông, bổ dưỡng gì đâu toàn bột ngọt, cơm mình chất lượng lắm nghe ông. Ông chồng tiếp tục nài nỉ vợ, nhưng lần này có vẻ kiên quyết hơn. Cơm nhà lạt lẽo chẳng say nồng, phở đấy dẻo dai đúng ý ông. Thôi, cứ để tôi qua nếm thử, một tô chỉ tốn có vài đồng. Bà vợ lần này tức giận ra mặt, nên gằn giọng kiên quyết lại với chồng. Phở nấu giò heo chừa cảo lông, ăn vào bệnh chết đó nghe ông. Ham chi của lạ, mắc vào ếch, chỉ có cơm nhà, bảo đảm không? Ông chồng thấy khuyên vợ mãi không có áp phê, nên lớn tiếng hơn thua. Nói mãi mà bà chưa chịu thông. Tôi qua nếm thử chút cay nồng, rồi mai khi đói dùng cơm lại. Thổi lửa chung cơm tình vợ chồng. Bà vợ lần này đã bốc hỏa thật sự, cơn hoạn thư đã lên đến đỉnh điểm. Cơm nhà có chán cũng phải ăn, đừng có mon men phở với nồng. Cơm lạt thì bà thêm mắm muối, phở kia béo ngọt cũng là không. Cha hàng xóm nhà bên nghe được cuộc tranh luận nãy giờ vội hô sang. Kể cận bên nhà tôi đứng trông, mong rằng nếm thử cơm nhà ông. Ông chê thì để tôi vài chén, tôi nếm thử xem có ngọt không. Bà vợ cha hàng xóm nghe thế cũng lên tiếng nói với chồng mình. Cơm khét nhà người kể chi ông, nhà mình có thiếu cháo cơm không? Chớ mà ăn vùng coi chừng đấy, bà biết thì roi đánh tét mông. Ông chồng lúc này nghe cũng bực nhưng lên tiếng. Cơm khét cơm khê cũng kể ông, đứa nào bước tới chết nghe không? Chưa ăn ông để dành khi đói, đừng tưởng ông đây hết mặn nồng. Bà vợ được thế nên hù dọa chồng. Sáng dạ ra chưa cái bụng ông? Cơm mình lắm kẻ vẫn đang trông, cơm nhà thơm phức ra ngoài ngõ, để hở trộm vào dinh mất không? Ông chồng lúc này đã xuống nước, âu yếm vợ miệng thì nói ngon ngọt. Tôi hết thèm rồi, phở với nồng, cơm mình đậm chất để cho ông. Từ đây dùng mãi tới bạc đầu, tôi thử bà thôi có biết không? Bất ngờ, nàng lấy chồng cũng được 5 năm rồi. Chồng nàng tuy không thuộc típ người phong độ đẹp trai như nàng từng ao ước, nhưng bù lại là cái đức tính cần cù chịu khó. Lúc hẹn hò yêu đương cũng ga lăng các kiểu con đà điểu. Hầu như tuần nào cũng rủ người yêu đi ăn uống. Rồi các ngày lễ thì cứ gọi là hoa, quà không sót ngày nào. Ấy thế mà từ ngày cưới nhau là cái tiêu chuẩn này coi như mất hẳn. Chả lẽ đàn ông lại ích kỷ thế à? Họ chỉ lãng mạn khi yêu thôi sao? Khi cưới rồi, sở hữu được rồi thì lại bơ luôn ư? Cũng không phải. Như bọn con hoa con hồng cùng cơ quan còn khoe quà Valentine sớm của chồng vài ngày trước rồi ý chứ. Tối qua nàng cũng vờ đánh tiếng. Hôm nay thứ hai, còn ngày Tây là ngày mấy rồi anh nhỉ? Vẫn dán mắt vào điện thoại, chồng nàng bảo 13 rồi, mai là 14 tháng 2, chả lẽ em quên sao? Ôi, nàng thầm nghĩ, thế là vẫn nhớ đó chứ. Chắc nhắc đến thế rồi mà ngày mai không có gì thì chết với bà. Thực ra nàng cũng có đòi hỏi gì nhiều đâu. Chỉ là bó hoa với món quà nho nhỏ ý nghĩa là được rồi. Chiều 4 giờ bỗng dưng có điện thoại. Alo em đấy à? Hôm nay em về sớm không? Thì vẫn vậy 5 giờ anh à? Chờ anh về nha.
Cúp máy xong nàng vỗ đét vào đùi một cái. Có thế chứ, đúng là có nhắc có khác. Nàng xếp lại một số giấy tờ trước khi về nhà và nhẹ nhàng cất tiếng hát với vẻ mặt tươi rói lạ thường. Đang tỉa tót lại khuôn mặt thì bỗng nghe tiếng xe máy. Nàng hồi hộp ngó ra sân. Chồng nàng đi vào nhưng vẫn không thấy cái hộp nào cả, cũng chẳng thấy hoa. Một thoáng chưng hửng ngơ ngác. Em chuẩn bị đi. Chồng nàng vừa lên tiếng trong khi vừa đặt cái cặp vào ngăn tủ. Hôm nay vợ chồng mình đi ăn nhé. Dạ. Nàng như vỡ òa, miệng chúm chím thầm nghĩ. Biết ngay mà, chắc là lại đặt sẵn hoa và quà ở ngoài nhà hàng rồi chứ gì. Định tạo bất ngờ cơ đấy, để xem chả chuẩn bị không gian ở nhà có giống cái hồi đang yêu không nữa. Đi khỏi nhà được khoảng 500 mét, bỗng anh dừng trước một xe hủ tiếu gõ. Ngồi xuống đây em. Là sao? Đằng nào vào đó mình cũng ăn mà. Thì ăn ở đây rồi bụng dạ đâu nữa mà ăn. Thì mình đi ăn ở đây mà chứ ăn ở đâu nữa. Hả? Anh có coi em là vợ anh nữa không? Hôm nay là ngày 14 tháng 2 đó nha. Thì anh biết mà. Thế sao lại đi ăn ở đây? À, ý em là đi nhà hàng y như hồi mình chưa cưới hả? Hồi đó lương anh 8 triệu, được xài cả 8 triệu. Còn bây giờ lương anh 10 triệu, nhưng đưa cho em 9 triệu rồi. Anh còn có 1 triệu. Mà tháng rồi đen cái là dính 2 cái đám cưới hết 900k. Cả tháng qua uống cà phê của thằng bạn, nên hôm qua cũng phải bao nó một chầu hết 50k đấy. Giờ tiền chỉ đủ vào đây thôi em ơi. Vô dụng. Hôm nay tôi được hắn mời sang nhà uống chén rượu nhạt, mừng cho thằng con của hắn vừa đi du học về. Khi đang ngồi trò chuyện thì Lão vào. Lão là anh trai của hắn, nhưng khác với hắn là cán bộ lãnh đạo về hưu, nhà cao cửa rộng, con cái đề huề. Còn Lão đi lính rồi bị thương trong trận chiến ở thành cổ Quảng Trị. Một mảnh đạn đang nằm trong đầu của Lão. Từ đó trở đi, tính Lão trở nên gàn gàn dở dở. Không vợ không con, ở trong một túp lều gần nơi cổng trọng. Hôm nay có tiệc vui nên Lão cũng được mời tới. Lão lại ngồi bên tôi, tu một ngụm rượu. Lão khà một cái, rồi quay sang tôi, Lão nói: Này, ông, trên đời này có cái gì có thể sai khiến mình mà mình không cưỡng lại được không? Tôi bảo: Quên thế. Lão cười khà khà bảo: Sai bét rồi, chỉ có rượu thôi ông ơi. Tôi đây, mấy thằng cha cán bộ nói gì tôi có thèm nghe đâu. Nhưng nó... Nói rồi Lão lại làm một chén. Rồi lại nói tiếp. Nó khiến tôi xuống mương là tôi phải xuống. Nó bảo tôi chui vào bụi nằm là tôi phải vào bụi nằm. Cho nên chỉ có nó là sai khiến tôi được thôi. Lại làm một ly nữa, Lão lại nói: Còn thế hệ của ta thì thằng nào vô học, thằng đó có tài. Còn những thằng có học toàn là thằng vô dụng. Tôi nhìn Lão ngạc nhiên hỏi: Thế là thế nào? Lão nhếch một nụ cười rồi bảo: Ông nhìn bản thân ông đi rồi biết. Ông cũng có học đó, mà có là cái quái gì đâu. Còn như thằng chú nhà tôi đây, tuy không phải là vô học, nhưng nó đã học hết cấp 1 đâu. Thế mà làm này làm nọ, trèo lên đầu lên cổ người khác đó. Nó không có tài là gì, mà cũng không phải có mình nó đâu. Đa số quan lại bây giờ là vậy mà. Lại làm một ly nữa, Lão này nói tiếp: Còn thế hệ như thằng cu này thì vô dụng toàn tập. Tôi cười bảo: Lão nói sai rồi. Bọn trẻ bây giờ học rộng tài cao lắm ông ơi. Lão xì một cái rồi bảo: Ôi tài cán gì, thạc sĩ, tiến sĩ nhăn nhản ra. Làm được cái quái gì đâu. Cuối cùng cũng theo đuôi mấy thằng vô học, để cho nó sai khiến thôi. Còn tốt nghiệp đại học xong, không có việc làm, chạy xe lai, lông nhông ngoài đường. Nghe Lão nói tới đây, tôi thấy mà ngao ngán.
Một xã hội mà người có học chỉ là một lũ vô dụng trong con mắt của một lão gàn. Ngày mai, vay của bạn một số tiền để kinh doanh vài mặt hàng. Do tình hình dịch giá nên hàng họ ế ẩm, mãi không bán được. Cho anh bạn vay cũng khá lâu rồi, nên hôm nay anh ta mới đến hỏi lấy số tiền trên. Anh ta hỏi, thế số tiền bạn vay của mình cũng khá lâu rồi đấy. Hôm nay tớ đến hỏi cậu trả mình số tiền trên nhá. Anh kia thật tình là không có tiền nữa, mới gãi đầu gãi tai, một lúc sau mới trả lời. Dạo này hàng họ ế ẩm quá, không bán được tí nào cả. Ngày mai tớ gom tiền trả cho cậu nhá. Ừ, thế thì ngày mai vậy. Hôm sau anh ta lại đến, anh bạn kia lại bảo, ngày mai. Hôm sau nữa, cũng lại ngày mai. Kéo dài hơn tháng sau mới trả được cho bạn.